Đây là con ốc 6 ly nha anh em. Mình khoan cái mũi 5, lỗ là không mũi 5, xong rồi mình taro 6, rồi mình lấy con ốc này, con ốc 6 bằng nghề nóc á, mình vặn vô anh em. Con này mục đích đó nó là để mình canh chỉnh góc, cái góc 45 độ á. Thì mình chặn vô là cái góc nó nhỏ lại nha, mình nới ra thì cái góc nó sẽ lớn hơn. Cái đây mình chỉnh rất là nhạy nha anh em, rất là tinh. Cái bước rang nó rất là nhỏ nhưng mình chỉnh rất là nhạy. Anh em mà chỉnh nó sẽ góc độ nó là chính xác và rất là dở nha anh em. Cái này mình làm rất là cứng, nó không có gãy tay lui đâu, rất là bót đó anh em. Anh em muốn chắc chắn nữa là lắp con ốc ở đây, lắp ốc 6 ở đây, lắp luôn đó. Mình làm cái này rất là đảm bảo, rất là chắc chắn. Khi mình muốn cắt mình để tới đây.